Xin chào các anh chị em. Như vậy sau 3 video chia sẻ về các vấn đề tổng quan hệ thống tài chính lượng tử QFS, chắc hẳn chúng ta đã có góc nhìn tương đối toàn diện về hệ thống QFS nói riêng và một phần những giá trị mà cái đạo luật NESARA và GESARA sẽ mang lại cho xã hội nói chung. Trong các yếu tố của QFS, nhất là đồng tiền CIPS được đề cập trong video đầu tiên sẽ khiến mọi người có thể sẽ tò mò, thắc mắc và đặt ra câu hỏi: vậy Pi có phải là lựa chọn cho QFS ở vai trò CIPS hay không? Nếu như Pi được chọn thì trong QFS có hai cái đồng tiền được lựa chọn, đó là 100 tỷ dựa trên bản vị vàng và 100 tỷ dựa trên bản vị bạc. Và nếu Pi được chọn thì Pi là bản vị vàng hay là bản vị bạc? Và nếu Pi là một trong hai bản vị đó thì bản vị còn lại sẽ là đồng tiền nào? Tất cả những vấn đề này thì chúng ta sẽ làm rõ trong video ngày hôm nay. Và video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tìm hiểu hai vấn đề. Một là vấn đề thứ nhất là gì? Là cái Pi có phải là một phần trong hệ thống QFS hay không? Vấn đề thứ hai, nếu Pi là một phần trong đó thì Pi là đồng tiền nào? Đó, cho chúng ta có hai cái chủ đề, hai vấn đề như vậy chúng ta cùng tìm hiểu. Trước hết tôi phải khẳng định rằng những gì tôi tìm hiểu về hệ thống QFS không có bất kỳ một từ nào nói đến Pi, bởi vì tất cả chỉ nói đến kế hoạch tổng thể ở quy mô toàn cầu, không đi vào chi tiết từng công việc cụ thể. Trong khi đó với cái quy mô của Pi ấy, nếu như chúng ta chỉ nhìn ở góc độ dự án riêng biệt thì đúng là nó vô tiền khoáng hậu. Nhưng khi nhìn nó ở góc nhìn QFS, nó lại chỉ là một phần rất nhỏ, một công việc cụ thể của QFS mà thôi. Tuy nhiên, chúng ta hãy xem lại toàn bộ tiến trình của Pi từ thời cơ khởi chạy, tầm nhìn trong sách trắng, công nghệ cốt lõi, giao thức thực hiện, lộ trình triển khai, thì chúng ta sẽ thấy có rất là nhiều sự trùng hợp. Vậy thì chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu cái vấn đề thứ nhất, đó là Pi có phải là một phần của hệ thống tài chính lượng tử QFS hay không? Chúng ta hãy xét các yếu tố như sau. Về thời cơ triển khai, Pi được Donald Trump ký cấp phép vận hành vào cuối năm 2018 trước khi ký ban hành cái đạo luật NESARA khoảng một năm. Trước đó Pi đã xin cấp phép bởi Obama, tức là đã xin cấp phép, thời kỳ đó là do Tổng thống Obama tại nhiệm. Tôi nhớ không nhầm là 2015, 2016 gì đó, thì không được phê duyệt. Mãi sau này Donald Trump lên thì ông ấy mới phê duyệt cho Pi. Vậy thì nếu nhìn nhận về việc chuẩn bị triển khai và thực thi đạo luật NESARA thì đây cũng là một cái sự trùng hợp thứ nhất. Về triết lý của Pi, đối với Pi thì chúng ta vừa xem trong sách trắng, vừa nhìn cái cách Pi đang vận hành, đang phân phối Pi cho các pioneer. Nhìn cái cách khóa, cái cơ chế khóa Pi rồi giữ Pi, rồi các cái yếu tố về chính sách khác, thì chúng ta thấy là Pi cũng đang tiến hành phân phối lại của cải cho xã hội. Nó hoàn toàn giống với tinh thần của hai cái đạo luật NESARA và GESARA. Như vậy tinh thần giống nhau và đang được thực thi rất là triệt để ở Pi như vậy, thì chúng ta thấy nó có gì đó là lại là một sự trùng hợp, đúng không ạ? Thì đây là một cái sự trùng hợp thứ hai. Về tầm nhìn trong sách trắng, Pi nói rằng Pi sẽ xây dựng một nền kinh tế ngang hàng được thúc đẩy bởi Pi, loại tiền mã hóa phổ biến nhất trên thế giới. Pi sẽ được vận hành trên mạng blockchain chứ không phải là vận hành trên mạng riêng ảo PVN. Vậy thì chúng ta đối chiếu những gì tôi chia sẻ về QFS thì tôi thấy thế này. Trong hệ thống QFS có cái đồng tiền thanh toán xuyên biên giới CIPS được bảo chứng bằng vàng và bảo chứng bằng bạc, chỉ phát hành 100 tỷ thôi. Sau khi phát hành xong sẽ không thể tiếp tục phát hành nữa. Hai cái đồng CIPS này sẽ được dùng thanh toán xuyên biên giới theo cơ chế vận hành của QFS và chạy trên mạng blockchain bằng thuật toán Stellar, tức là thực hiện các cái hoạt động thanh toán ngang hàng bằng cái thuật toán đó. Thế thì chúng ta đối chiếu với Pi thì chúng ta thấy rằng Pi cũng đang triển khai cả về mặt tổng cung, kể cả về mặt thuật toán, kể cả về mặt nền tảng mạng vận hành. Thì chúng ta thấy rằng cái tầm nhìn Pi nói đến và cái nền tảng chờ sẵn của QFS nó cũng giống nhau. Vậy thì nó là một sự trùng hợp thứ ba. Về công nghệ cốt lõi thì chúng ta thấy rằng Pi sử dụng thuật toán Stellar và hệ thống QFS thì có hai thành phần mạng riêng ảo PVN và mạng blockchain công khai. Thì cái mạng blockchain công khai này cũng có tên là Stellar Network. Nó dành cho để chạy cái đồng tiền CIPS như nãy tôi đã nói về cái phần tầm nhìn ấy.
Thì đây là thêm là một cái sự trùng hợp thứ tư, trùng hợp về công nghệ, trùng hợp về mọi thứ, kiểu giống như là cái QFS làm ra ấy, nó giống như một cái nhà ấy. Còn cái cửa rồi các cái công cụ khác chúng ta làm ra nó vừa với cái khuôn mẫu của cái nhà đó, đúng không ạ? Cái đường ray tạo ra xong phải phù hợp với cái con tàu mà sau này nó sẽ chạy trên cái đường ray đó. Đó là một cái trùng hợp thứ tư mà chúng ta sẽ thấy. Về lộ trình triển khai ấy, thì chúng ta thấy rằng các hoạt động lớn và quan trọng của QFS thì được triển khai từ 2017. Và sau một thời gian ngắn thì Pi cũng triển khai. Và trong cái thời gian đó hệ thống cái hệ thống vệ tinh của Elon Musk ấy, liên tục được phóng liên tục với cái nguồn số lượng hàng nghìn cái lên trên quỹ đạo. Và tất cả những cái gì mà không thể làm được trong âm thầm ấy, thì đều được bộc lộ ra trong giai đoạn này theo từng cái lộ trình nhất định. Tất cả các video trước đó tôi đã phân tích hết rồi, trong cái phạm vi video này tôi không thể đủ thời gian để nhắc lại những cái nội dung mà trong suốt một năm qua, hơn một năm qua với hơn 60 video đã liệt kê. Nhưng nếu quý vị, những ai mà đã xem kênh của tôi từ đầu đến nay đấy, thì quý vị sẽ nhìn thấy là về cái lộ trình triển khai đấy, Pi với QFS nó rất là khớp nhau, rất là giống nhau. Và tất cả những cái video trước đây tôi chưa hề nhắc một từ nào đến QFS, nhưng thực sự tất cả những thứ đó nó đều có sự trùng khớp với cái hoạt động của QFS này. Thì đây là một cái sự trùng khớp thứ 5 mà chúng ta để ý. Về giá trị của Pi, cam kết giá trị của Pi thì chúng ta sẽ thấy là Nicolas đã nói là Pi sẽ rất giá trị, và ông ấy luôn nói là nó có giá trị bằng 0 đồng. Có vẻ như Nicolas muốn nói Pi không đơn giản là tiền, mà muốn nói đến một cái loại vàng kỹ thuật số và dùng nó để bảo chứng giá trị cho các cái đồng CBDC mà không có đủ vàng hoặc tài sản bảo đảm, hoặc là các cái tài sản khác trong cái nền kinh tế ngang hàng của QFS sau này thì đúng hơn. Ở trong QFS, ở cái video tổng quan và video lợi ích rồi video góc nhìn ngược chiều, tôi không đề cập đến một thành phần rất là quan trọng trong QFS. Đó là gì? Đó là cái nền kinh tế trong QFS, cái nền kinh tế lượng tử. Có thể gọi là web 3 cũng được, quý vị gọi nó là web 3 cũng được, gọi nó là cái gì cũng được. Nhưng nó là một nền kinh tế lượng tử, một cái nền kinh tế số ở trong cái hệ thống QFS này. Nó được vận hành bởi rất là nhiều các cái nền tảng, nhiều cái thông tin. Thì tôi sẽ có một cái video riêng để nói về cái này cho quý vị. Chứ còn trong video này, một là tôi cũng chưa tìm hiểu kỹ, hai nữa là nó là một cái mảng rất là lớn để vận hành sau này. Đấy, cho nên là nếu nhìn ở góc này thì chúng ta sẽ thấy là nó còn một cái mảng nữa, đó là cái mảng cái nền kinh tế trong QFS nữa. Thì cái đồng tiền này nó làm cái bảo chứng giá trị cho các cái tài sản ở trong đó, là một điều tôi cho rằng là rất là tốt, và nó sẽ vô cùng giá trị nếu như chúng ta lấy được cái thông tin đầy đủ về cái nền kinh tế này. Và nếu như nhìn ở góc này đấy, thì chúng ta lại phải đề cập đến một chút về thuyết âm mưu, tức là nói về giá trị. Bởi vì trong cái hệ thống QFS này có nói rằng 100 tỷ của đồng CIPS sẽ được bảo chứng bằng vàng ấy, và bảo chứng bằng bạc ấy. Vậy thì cái lượng vàng đem ra bảo chứng cho 100 tỷ này sẽ do quốc gia nào bỏ ra? Vậy thì chúng ta lại phải nhìn về thuyết âm mưu một chút, chúng ta lại phải gắn vào thuyết âm mưu một chút. Theo thông tin từ các cái nhóm của thành viên Q trên thế giới, đó là lượng vàng thu được của thế lực ngầm, lượng vàng mà cái thế lực này đã thâu tóm của thế giới trong hàng trăm năm qua. Và nếu như theo quy tắc bảo chứng này thì giá trị của Pi sẽ rất lớn. Thực sự không cần chúng ta giao dịch để tạo giá trị, cũng không cần hệ sinh thái kiến tạo giá trị, bởi vì giá trị nó được bảo chứng bằng vàng rồi. Sau khi nó được bảo chứng bằng vàng, nó xác lập giá trị rồi, thì nó mới đưa ra làm phương tiện thanh toán. Nó giống như cái thước ấy. Sau khi sản xuất thước ra xong rồi, không phải là cứ đem đi đo lung tung cả khắp nơi rồi mới về khắc xem là nó dài bao nhiêu mm. Mà đây người ta sản xuất cái thước ra xong, người ta vạch lên đó là bao nhiêu mm, bao nhiêu mm. Nếu sản xuất xong một cái thước mà vạch lên đó 100 cái đơn vị là cm thì nó là cái thước 1 mét. Nếu vạch lên đó là 100 đơn vị chỉ có mm thôi thì nó là cái thước 10 cm. Đó. Vậy thì cái thước này khi in ra nó phải được xác lập các đơn vị đo thông qua bảo chứng bằng vàng. Cái thước Pi này này, cái thước mà đồng CIPS này, cái đồng bảo chứng bằng vàng này, thì lúc đấy nó đã xác lập ra giá trị rồi, và chúng ta không cần bất kỳ một cái gì kiến tạo giá trị cho nó nữa. Các cái hoạt động xây dựng hệ sinh thái thời gian qua rồi, thông qua hoạt động của hệ sinh thái đó, tôi cho rằng nó chỉ có tác dụng, một là về mặt giáo dục thị trường, hai là về mặt truyền thông, thứ ba là để yên lòng
Pioneer thôi. Chứ còn nếu mà theo quy tắc bảo chứng này và nếu như nó đi đúng theo cái lộ trình này thì nó không cần bảo chứng nữa. Và đây cũng là lý do mà thời gian vừa qua tôi luôn luôn nói với mọi người rằng hãy giữ chặt đồng Pi của mình. Đừng giao dịch bất kỳ thứ gì cả, đừng mua bán với bất kỳ ai cả. Pi là tiền mà, tại sao lại đem bán tiền đi? Bán tiền đi, bán một cái loại tiền hiện đại, bán một cái loại tiền của tương lai đi để lấy cái đồng tiền trong quá khứ. Chúng ta có thấy là chúng ta đang làm ngược không? Ta đem một cái thứ của tương lai đi để lấy một cái đồ ở trong quá khứ. Lấy đồ cổ chỉ ít người chơi lắm. Nó quý đối với cái người đam mê đồ cổ thôi, nhưng ít người đam mê đồ cổ lắm. Còn cái đồ mà của tương lai, đồ mà nó thiết thực với chúng ta, nó gần gũi với chúng ta, nó có tác dụng với rất là nhiều người thì nó mới có giá trị tốt và phổ dụng. Đấy, thế cho nên chúng ta đừng có dại đem bán Pi đi lấy cái đồng tiền của thế hệ cũ. Đừng có trở thành một người đi đào Pi thuê cho người ta, rất là đáng tiếc. Đó. Đấy, về nói về giá trị thì tôi chia sẻ thêm như thế. Và cũng nhân việc nói về giá trị này đấy thì có người thắc mắc rằng Pi không thể khai thác thêm, cần gì lấy vàng làm bảo chứng, vì vàng vẫn có thể khai thác thêm được. Đây cũng là một cái thắc mắc. Tôi cho rằng là họ cũng rất là có trách nhiệm trong cái việc suy nghĩ đến cái điều này. Tuy nhiên theo suy nghĩ của cá nhân tôi đấy thì tôi thấy rằng họ vẫn cần phải lấy vàng làm bảo chứng, vì mặc dù Pi không thể in thêm nhưng vẫn có những quốc gia khác, vẫn có những cái thế lực khác, tổ chức khác có thể triển khai thêm các đồng mã hóa khác. Tức là nếu như cái đồng CIPS trên cái QFS kia kìa mà không được bảo chứng bằng vàng thì các tổ chức khác người ta cũng có thể triển khai một cái đồng tiền mã hóa giống như Pi, cũng bảo mật, cũng phi tập trung. Thế rồi đưa hết lên QFS vì nó bảo đảm được. Nếu không có bảo chứng bằng vàng thì nó vẫn bảo đảm được các yếu tố khác. Thì đưa lên đấy sẽ khiến cho cái số lượng tiền lưu thông ở trên cái hệ thống kinh tế tài chính lượng tử QFS nó nhiều lên. Và tiền nó sẽ loạn lên, chẳng biết cái nào giá trị thì nó không hay. Nhưng nếu như lấy vàng làm bản vị cho các cái đồng tiền này thì cái nguồn lực vàng nó sẽ có hữu hạn ở trên thế giới này, khiến cho các cái đồng tiền mã hóa khác in từ hư không không thể vào vận hành được nữa. Muốn vận hành cũng lại phải bảo chứng bằng vàng, bằng bạc hoặc bằng tài sản khác. Vì lâu nay vàng được coi là giá trị rất là tốt rồi, ít nhất là về mặt tâm lý đã, ít nhất là về mặt thói quen đã. Đó. Thế thì khi mà được bảo chứng như vậy rồi thì các cái đồng khác muốn bảo chứng giống như vậy sẽ không có đủ nguồn lực để mà làm. Còn vàng được khai thác thêm là đương nhiên, nhưng nó cũng vẫn bị hao hụt bởi các ngành công nghiệp và trang sức. Và cuộc sống của chúng ta càng hiện đại, càng nhiều thiết bị điện tử thì cái hệ thống sản xuất tiêu hao cái vàng công nghiệp, cái vàng trong công nghiệp này nó sẽ càng lớn. Thế cho nên mức độ tiêu hao nó vẫn rất là khủng khiếp cơ mà. Đó là cái yếu tố về cam kết giá trị. Thì tôi nói thêm như vậy thì nó giống như cái việc, tôi thấy rằng cái việc mà Lyconas cam kết với mọi người một cách chắc chắn như vậy rất có giá trị. Một cơ hội tốt đừng bỏ lỡ. Đây là cơ hội tốt đừng bỏ lỡ. Được lặp đi lặp lại rất là nhiều. Và người ta không hứa theo kiểu đánh vào lòng tham đâu. Người ta chỉ nói như vậy thôi. Nhân duyên của ai đến thì người đó đón, ai hợp thì được thôi. Một cơ hội tốt đừng bỏ lỡ. Nhắc đi nhắc lại như một cái lời tuyên ngôn, nhưng mà chúng ta không để ý điều này. Thì qua cái việc cam kết giá trị tôi nói sâu như vậy để quý vị thấy là so sánh giữa Pi với cái hệ thống QFS nó có rất là nhiều điểm trùng khớp, đúng không ạ? Đó là sự trùng khớp thứ 6. Về mốc thời gian hoàn thành, như tôi đã nói ở trong video tổng quan về hệ thống tài chính lượng tử QFS, mốc thời gian mà các quốc gia hoàn thành là trước ngày 28 tháng 6 năm 2021. Chúng ta để ý thì chúng ta sẽ thấy Pi cũng có kế hoạch mainnet vào ngày 28 tháng 6. Đúng không? Và dự kiến mainnet mở vào cuối năm 2022 hoặc muộn hơn. Nhưng trước cái tình hình kinh tế, chính trị và thực tế nội tại của cộng đồng Pi của chúng ta, nhất là tình trạng cái nốt mạng blockchain và cái tiến trình KIC hiện nay nó chưa được hoàn thiện, cho nên cái lịch trình mainnet vào cuối năm 2022 vừa rồi đã phải lùi lại, chưa thể mainnet mở được. Theo những gì đang diễn ra hiện nay, việc mainnet mở không còn khó khăn nữa. Hôm trước tôi mới thấy có một cái thông tin là hiện nay đã KIC cho được khoảng 10 triệu thành viên và tiếp tục triển khai hoạt động KIC ở rất nhiều quốc gia khác nữa. Như vậy nó chỉ là chưa có một cái thời cơ phù hợp thôi, chứ còn nếu như có thời cơ phù hợp rồi tôi tin rằng vẫn có thể mainnet mở được. Yếu tố về kỹ thuật, về nền tảng công nghệ tôi cho rằng nó cũng không phải là cái vấn đề khó khăn nữa, mà một cái thời cơ phù hợp, thích hợp về mặt xã hội
về mặt cộng đồng thì nó còn đang phải chờ cái diễn biến chung, một cái thời cơ phù hợp thôi. Và đặc biệt chúng ta để ý này, cái mốc thời gian ngày 28 tháng 6 ấy là ngày gọi là Pi Today. Ở trong Pi có một ngày Pi Day đó là ngày 14 tháng 3. Và bây giờ và có thêm ngày thứ hai đó là cái ngày 28 tháng 6. Không phải ngẫu nhiên người ta lại chọn như vậy. Nếu đã có thông thường một cái ngày kỷ niệm nào đó, một cái ngày hoạt động nào đó thì người ta một năm người ta chỉ lấy có một ngày thôi, đúng không ạ? Nhưng tại sao ở đây người ta lại lấy 2 ngày? Tôi tin rằng hai cái ngày này nó phải có lý do của nó, người ta mới chọn đúng như vậy. Thế còn lý do như thế nào thì quý vị xem rất là nhiều thông tin người ta phân tích rồi. Phân tích một cái sự trùng khớp thôi, còn chưa có cái sự khẳng định nào cả. Nhưng từ cái sự trùng khớp đó mà quý vị sẽ logic được vấn đề. Chứ còn quý vị mà đợi những cái gì mà người ta nói toẹt ra rồi đấy thì nó không còn cơ hội cho quý vị nữa đâu. Nó không còn cơ hội nữa. Phải biết logic, phải biết sâu chuỗi vấn đề. Chứ còn nếu như tất cả những cái gì thuộc về cơ hội mà đã được người ta nói toẹt ra rồi đấy thì không còn gọi là cơ hội nữa. Vậy thì ở cái mốc thời gian hoàn thành này chúng ta cũng thấy có rất là nhiều điểm trùng khớp. Và đây là sự trùng hợp thứ 7. Đó là 7 vấn đề mà tôi tìm thấy, tôi sâu chuỗi thấy nó có cái sự trùng khớp ở đây. Và nếu như chúng ta nghiên cứu kỹ lưỡng về hai cái đạo luật mà tôi đã nêu ấy, xem xét kỹ cái tình hình thế giới cả trong quá khứ và hiện tại, mọi hoạt động của Pi không phải ngẫu nhiên có đến 7 cái sự trùng hợp như vậy. Nếu như chúng ta nhìn theo hướng tích cực thì thực ra mọi việc đã có kế hoạch sẵn hết rồi. Việc chúng ta hứng nước mưa và cứt chim này chính là hoạt động đổi tiền cho người dân. Việc đổi tiền này nó diễn ra nó khác hơn, nó giúp cho xã hội không bị xáo trộn và phân phối lại của cải được tốt hơn, được công bằng hơn, chứ không cào bằng theo kiểu là mỗi người được một số lượng nhất định nào đó. Đồng thời việc triển khai này cũng sẽ triển khai được cái mạng blockchain một cách hiệu quả hơn, thực sự phân tán hơn, thực sự là rộng khắp hơn. Nếu Pi là lựa chọn cho QFS và công khai giá trị sớm thì việc triển khai sẽ rất nhanh, nhưng sẽ lặp lại cái vấn đề của Bitcoin đó là gì? Đó là những người có tiềm lực, có tiền sẽ đầu tư nốt thành các cái trang trại tập trung, khiến cho việc phân tán nốt trên khắp thế giới không còn hiệu quả. Quý vị biết rằng là bây giờ có những người có hàng trăm tỷ, hàng nghìn tỷ từ tham ô, tham nhũng, rồi từ những cái kinh doanh bất chính chưa thể giải ngân được, chưa thể rửa tiền được, mà bây giờ lại có cái khoản, có cái hoạt động này để người ta tung cái tiền đó ra, người ta mua nốt, người ta chạy, sẵn sàng có những cái trang trại hàng ngàn nốt luôn. Vậy thì quý vị biết là một cái trang trại phi tập trung là phi tập trung về mặt công nghệ, đúng đấy, cũng mỗi tài khoản một nốt, mỗi tài khoản một máy tính. Nhưng thưa quý vị, nó lại nằm tập trung ở một trang trại. Mất điện một cái là mất hàng ngàn nốt, mất điện một cái, cháy một cái là cháy hàng ngàn nốt. Nó không những thiệt hại trực tiếp về tài sản mà nó còn gây ra những cái lỗ hổng về hệ thống mạng rất là lớn. Cho nên đó là một cái điều mà Pi không muốn. Ngoài ra việc triển khai Pi theo cách này ấy, thì còn đào tạo ra một cái lực lượng rất là đông đảo của cộng đồng, có chung một triết lý, chung một hiểu biết về tiền mã hóa theo các tiêu chuẩn của QFS đã đề ra. Đây là một cái tiền đề rất là thuận lợi để triển khai các cái đồng CBDC của mỗi quốc gia sau này. Đúng không ạ? Ví dụ như bây giờ ở Việt Nam có một cái lực lượng về tiền mã hóa cũng rất là đông rồi, từ Pi rồi một số cái đồng tiền mã hóa khác, họ sẽ quay sang họ triển khai cùng với lại đất nước, cùng với chính phủ, cùng với quốc gia để triển khai cho người dân. Tôi cho rằng nó rất là hiệu quả luôn. Có khi chỉ sau 1-2 tháng thôi là đã có thể triển khai được hết. Đây là một điều rất là tuyệt vời. Và cái cuộc thi hackathon ấy thì tôi thấy nó là một cuộc đại tập huấn cho các tổ chức cá nhân muốn tham gia vào cái hệ thống của Pi nhiều hơn là một cuộc thi thố tài năng. Và thông qua hình thức này, các cái điều kiện đưa ra chính là những cái thứ mà các bên tham gia vào phải đáp ứng được theo cái yêu cầu vận hành của hệ thống Pi sau này. Còn giải thưởng thì nó là cái cớ rất nhỏ thôi. Nhưng cũng thông qua cái cuộc thi hackathon đợt này quý vị đã thấy đấy. Đợt trước thì tính bằng hàng trăm ngàn Pi, đúng không ạ? Nhưng đợt này chỉ còn có 20.000 Pi thôi. Số lượng thì rất là đông, hơn 4.000 cái đội tham gia rồi. Nhưng mà giải thưởng thì rất là nhỏ thôi. Đó là một cái điều khác biệt. Thế cho nên nếu như chúng ta nhìn theo hướng tích cực thì thực sự là Pi là một cái sản phẩm rất có tiềm năng trong cái hệ thống QFS này. Cũng qua cái việc nói về phân phối của cải này thì thông qua việc triển khai cái hệ thống đồng tiền Pi này đấy thì chúng ta cũng thấy có những người sẽ thắc mắc rằng tại sao các quốc gia không trực tiếp triển khai bằng chính cái quyền lực của mình mà lại phải làm theo cách này. Thì xin thưa với quý vị rằng nếu như ai đã biết được cái cuộc đổi tiền năm 1986 ấy, thì chúng ta sẽ hiểu
Khi đó thông tin còn chưa nhanh nhạy như bây giờ, phương tiện còn chưa dễ dàng như bây giờ, quy mô của nền kinh tế chưa lớn như bây giờ. Nhưng khi biết có quyết định đổi tiền thôi thì xã hội cũng đã nháo nhào lên cả rồi. Nếu bây giờ mà triển khai như vậy, tôi cam kết với quý vị rằng hệ thống kinh tế hiện tại sẽ rối loạn hoặc là sụp đổ, đứt gãy hết tất cả các chuỗi cung ứng. Tôi khẳng định với quý vị như thế, nó còn khủng khiếp hơn là chiến tranh. Đặc biệt là những niềm tin của cộng đồng và những gì họ đã biết trước đây bị dội một gáo nước vô cùng lạnh và sẽ bị hoang mang, không biết đâu là thật, không biết đâu là giả, thì lúc đó gây ra một cái thiệt hại vô cùng khủng khiếp và không thể nào kiểm soát được. Và quý vị biết rằng là một quốc gia tiến hành như vậy đã náo loạn rồi. Nếu như 209 quốc gia trong QFS cùng tiến hành đồng thời một lúc thì nó khủng khiếp như thế nào. Nó còn hơn Thế chiến thứ 3 bằng hạt nhân. Tôi khẳng định với quý vị, xung đột lợi ích nó sẽ xảy ra đến từng cá nhân, từng gia đình, chứ không phải là lợi ích nhóm nữa đâu. Xung đột lợi ích sẽ xảy ra toàn xã hội luôn. Cho nên là đây là một cái bước đi mà tôi cho rằng là rất là hay. Nhưng còn nếu không thì không thể làm được. Chứ còn nếu không thì không thể thực hiện được cái triết lý của QFS. Ngoài ra nếu như Pi là một thành phần của QFS ấy, thì nó còn phải bảo đảm các cái điều kiện tiêu chuẩn của QFS, đó là chống rửa tiền, chống khủng bố, chống lạm phát. Nếu như Pi mà công bố giá trị sớm thì những người có tài sản bất minh sẽ đầu tư điện thoại cho cả họ, cả hàng, cả hang, cả hốc, rồi cho rất là nhiều người để khai thác, đúng không ạ? Đó chính là tiếp tay cho việc rửa tiền. Và nếu việc đó xảy ra, QFS không loại bỏ được những tài sản do tham ô tham nhũng hoặc là làm ăn bất chính, và vô hình chung lại còn tiếp tay cho những cái thế lực này rửa tiền một cách bất hợp pháp, mà rửa tiền một cách hợp pháp, đúng không ạ? Đó. Thì nếu như đã tiếp tay cho những cái thế lực tham ô tham nhũng này rửa tiền thì cái việc phân chia lại của cải sẽ không đạt được mục tiêu. Đó là lý do tại sao Pi vẫn cứ phải giữ bí mật. Ai tin thì theo, ai không tin thì thôi. Và quý vị sẽ thấy là những cái thằng mà tham ô tham nhũng được đấy, làm ăn bất chính có nhiều tiền, nó không quan tâm đến Pi đâu, nó không thèm để ý luôn. Ít người để ý lắm, người ta tự tin với cái khối tài sản người ta rồi, người ta không để ý đâu. Đó, chừng đó yếu tố khi sâu chuỗi lại thì khó có một lựa chọn nào khác ngoài Pi cho cái hệ thống QFS này để giữ cái vai trò là một đồng tiền thanh toán xuyên biên giới CIPS. Ngay cả khi Pi không nằm trong kế hoạch này, chúng ta hiện nay chưa thấy bất kỳ một đồng tiền mã hóa nào được triển khai cho cái việc thanh toán xuyên biên giới CIPS đó. Thế mà trong khi đó các cái đồng CBDC rồi mạng Internet vệ tinh rồi các mạng VPN đã được hoàn thiện. Tất cả mọi thứ kế hoạch đã phải xong trước tháng 6, 28 tháng 6 năm 2021 rồi. Nếu như bây giờ chưa có đồng tiền mã hóa nào thì kế hoạch này còn lâu mới triển khai được. Tức là cái hệ thống QFS ấy, còn lâu mới triển khai được. Bởi vì việc triển khai một đồng tiền mã hóa có mạng blockchain rồi phân tán thực sự khắp nơi trên thế giới không phải là ngày một, ngày hai mà làm được. Đặc biệt làm sao mà xã hội không rối loạn, không xảy ra xung đột lợi ích nhóm, không xảy ra xung đột lợi ích của cá nhân, của tổ chức, của toàn xã hội như tôi vừa phân tích mới nãy, thì tôi khẳng định rằng dứt khoát cái đồng CIPS đó phải được triển khai rồi. Vậy thì nó có phải là Pi hay không thôi. Thế cho nên dù chưa có một từ nào nói Pi là một phần của hệ thống này, thì tôi thấy rằng với những chừng đó yếu tố sâu chuỗi lại thì Pi vẫn có một cái cơ hội rất lớn cho cái hệ thống QFS này. Và nếu như Pi là một phần trong hệ thống QFS này và họ cam kết thực hiện đúng triết lý đã xây dựng trong sách trắng và được nêu trong cái đạo luật Gesara, thì những hoạt động ngoài chợ đen thời gian qua ấy, là một vấn đề thực sự đáng lưu tâm. Bởi vì cái triết lý này nó rất là nhân văn, nó bảo đảm minh bạch, công bằng, chống rửa tiền, chống các cái vi phạm các quy tắc. Và với hệ thống AI, trí tuệ nhân tạo hiện nay ấy, với năng lực kiểm soát của các máy tính lượng tử rất mạnh mẽ đó, 248 cái máy đó, với một cái quy mô dự án rất khủng khiếp như vậy, thì họ hoàn toàn có thể đưa 1,4 tỷ Pi của hơn 2 triệu tài khoản đã được di chuyển vào mạng mainnet kín trong cái thời gian vừa qua trở thành một khoản dự trữ cho tương lai. Tức là họ sẽ cấm hoặc hạn chế theo những chính sách chiến lược của họ. Chính vì vậy, theo góc nhìn của cá nhân tôi nghĩ rằng cái việc mua bán Pi vi phạm quy tắc ấy là phải hết sức lưu ý, thực sự hết sức lưu ý. Lý do tại sao đến bây giờ hơn 10 triệu tài khoản đã KYC rồi mà lại chưa di chuyển vào mạng chính, trong khi đó 2 triệu cái tài khoản vào làm pizza, cái pizza Pi ấy được di chuyển vào ngày đầu ấy,
thì vẫn cứ tiếp tục buôn bán chợ đen. Còn lại 80 cái triệu tài khoản sau này KIC xong họ đâu có đưa vào đâu. Chứng tỏ rằng họ không hề chấp nhận cái việc mua bán ở chợ đen. Cho nên những người KIC sau này không được chuyển vào mạng chính, vẫn cứ để 2 triệu cái tài khoản đó thôi. Để sau này nếu như thực sự cần phế thì 2 triệu tài khoản đó vẫn có thể phế được. Cứ cho là đưa lên mạng blockchain rồi không xóa được, không ấy được thì người ta sẽ khóa theo một cái lượng thời gian nhất định nào đó. Đây là một điều mà mọi người nên lưu ý, thực sự lưu tâm. Tôi không dám khẳng định là có bị khóa, có bị xóa, có bị thế hay không. Nhưng nếu như phân tích vấn đề và nhìn nhận vấn đề một cách đầy đủ với những cái hoạch định chiến lược của họ cũng như là cái triết lý họ triển khai của họ thì chúng ta phải lưu ý cái điều này. Nếu không ấy thì chúng ta lại càng tiếp tục làm sai và chúng ta dẫn đến vi phạm. Tôi nói rồi, thứ nhất là về mặt giá trị không cần chúng ta kiến tạo, không cần hệ sinh thái kiến tạo nếu như nó là một cái hệ thống mà được bảo vệ bởi cái bảo chứng bằng vàng. Một đồng tiền được bảo chứng bằng vàng thì không cần bất kỳ một giao dịch nào để xác lập giá trị nữa. Nên đây là một điều mà chúng ta hãy đừng có nghe những cái người buôn bán chợ đen người ta khuyên rồi người ta đưa ra những lập luận nọ kia. Lập luận duy nhất của chúng ta lúc này là làm thế nào để giữ được pi, làm thế nào để khai thác được nhiều pi, chứ không phải là đi kiến tạo giá trị cho pi rồi nọ kia đâu. Nếu như chúng ta nhìn ra cái mối liên hệ giữa pi và QFS, tôi tin rằng quý vị cũng sẽ giữ chặt đồng pi của mình, không mua bán, không giao dịch trong bất kỳ tình huống nào. Mọi người sẽ thấy này, mọi hoạt động mà Pico Team đang tiến hành cho thị trường hiện nay ấy, nó chỉ là một chiến lược an dân và thu thập tâm lý, thói quen, thái độ rồi các thông tin khác đối với pi nói riêng và một nền tài chính hoàn toàn mới nói chung mà thôi. Nó không phải là hoạt động có tác dụng lớn đối với pi về mặt kiến tạo giá trị. Thực tế chúng ta nhìn lại các cái ứng dụng trong hệ sinh thái vẫn còn nghèo nàn eo uột như vậy, nó thực sự không xứng đáng với những gì pi đã định vị trong sách trắng. Ngay cả chúng ta không hề đề cập một tí nào về hệ thống QFS thì cái hệ sinh thái của pi lúc này chưa thể đáp ứng được cho một đồng tiền có mục tiêu đã nêu trong sách trắng. Còn nếu như pi mà trở thành một đồng tiền thanh toán xuyên biên giới CIPS như tôi đã nói đấy, thì nó đã có trong một hệ thống tiêu chuẩn đánh giá và có sự bảo chứng bằng vàng của hệ thống QFS này rồi, không cần đóng góp nhỏ nhoi của cộng đồng đâu. Tôi tin rằng lượng vàng mà quân đội Mỹ và quân đội Nga thu được của thế lực ngầm như là một cái số cái thông tin đã đưa theo cái gọi là thuyết âm mưu ấy, thì nó đã đủ bảo chứng cho đồng pi ở cái giá trị cực kỳ lớn rồi. Cho nên hãy làm đúng vai trò của cộng đồng là khai thác, lan tỏa, cống hiến nốt nếu có thể. Còn tất cả mọi chuyện vẫn đang ở phía trước, chúng ta đừng có cầm đèn chạy trước ô tô. Chưa ai cầm đèn chạy trước ô tô đối với pi mà thành công đâu. Chưa ai đoán được tất cả những cái gì đối với pi mà đúng hết đâu. Chúng ta vẫn là những người dự đoán và đều bật ngửa trước những hoạt động của pi. Thế cho nên kể cả những cái người mà cứ tuyên truyền chợ đen này, tôi nói coi chừng. Đây là một lời tôi cảnh báo. Nếu như thực sự ai mà tin tưởng với những cái thông tin chia sẻ của tôi thì hãy giữ chặt cái đồng pi của mình. Đó là vấn đề thứ nhất tôi chia sẻ với quý vị, và có thêm những cái ý kiến cá nhân, những cái lời khuyên để chúng ta giữ được cái đồng pi của mình tốt nhất. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào vấn đề thứ hai. Đó là gì? Nếu pi là một phần của QFS, vậy pi sẽ là cái bản vị nào trong hai bản vị đã nêu? Và đồng còn lại là đồng tiền nào? Đã triển khai hay chưa? Về vấn đề này, theo góc nhìn của cá nhân tôi cho rằng pi nếu là một trong hai đồng CIPS kia thì nó được triển khai là đồng theo bản vị vàng. Vì đây là bản vị rất giá trị, nó sẽ được phân phối để tìm kiếm được những người có tư duy, có tầm nhìn. Nhất là cái việc mà tìm ra được những người tin tưởng để đầu tư vào hệ thống nốt ban đầu để xây dựng cái mạng blockchain. Thế thì tại sao tôi lại khẳng định là như vậy? Để nói rõ vấn đề này, tôi sẽ làm rõ ở hai cái khả năng. Khả năng thứ nhất là họ sẽ, tức là ở đây ấy, chúng ta phải đặt tổng hợp này. Pi là đồng nào và đồng còn lại là đồng nào? Thế thì qua cái việc phân tích cái kế hoạch triển khai thì chúng ta sẽ có một cái góc nhìn tổng thể hơn này. Thế thì kế hoạch của họ cơ bản nó sẽ đi theo hai khả năng hai khả năng như sau này. Đây là theo nhận định cá nhân của tôi nhé, chứ không phải là của ai đâu. Khả năng thứ nhất là họ triển khai tuần tự từng đồng CIPS, tức là trong cái đồng bản vị vàng đó và đồng bản vị bạc đó, người ta sẽ triển khai từng đồng một. Bước 1, họ sẽ triển khai đồng CIPS bản vị vàng.
Tại sao lại là triển khai đồng bản vị vàng mà không phải là bản vị bạc? Thì nó có mấy lý do sau đây này. Lý do thứ nhất là khi QFS chưa chắc chắn thành công, nếu triển khai ào ạt ra cộng đồng mà cái phe sáng không thể thắng, QFS không thể hoàn thành, thì tức là tiếp tay cho phe tối làm nền tảng để tiếp tục thao túng. Đấy là nói theo triết lý của QFS nhá, nói theo mục tiêu của QFS và nói theo triết lý của QFS, nói theo thông tin của QFS. Lý do thứ nhất là như vậy. Lý do thứ hai, đây là bước khởi đầu nên chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn. Chỉ những người có tư duy, có tầm nhìn hoặc là có cảm nhận tốt về vấn đề mới thì họ mới tiếp cận thôi. Tất nhiên là có những người thì họ chỉ cần làm thôi, cứ hy vọng là họ làm thôi, chứ còn họ không cần hiểu. Và như có một cái video tôi đã nói rồi đấy, cách triển khai của Pi ấy là để chỉ chọn hai kiểu người. Cái kiểu người thứ nhất là kiểu người có tư duy, có tầm nhìn, có hiểu biết. Kiểu người này là giỏi, có kiến thức, và đây là những người sẽ làm leader, làm người dẫn dắt. Kiểu người thứ hai ấy là kiểu người đi cùng, đi theo. Tức là họ cũng hiểu biết nhưng họ có một cái niềm tin, họ cứ tin tưởng cái người leader kia dẫn dắt đi đâu thì họ đi đấy, và họ làm tốt cái việc vai trò chuyên môn của mình thôi. Đấy, Pi chỉ tuyển hai cái người đó thôi. Còn cái kiểu người mà cứ lên mạng chém gió, nhìn thấy cậy ra ta đây giỏi đấy, rồi cái tư cách đạo đức không tốt đấy, là Pi sẽ không muốn nhận. Đấy. Thì đợt trước tôi đã có một video tôi phân tích rồi, và quý vị thực tế quý vị thấy đấy, NTP cũng có nhiều người giỏi chứ, nhưng mà cũng chỉ bố đời thôi, không làm, chỉ chém gió thôi. Rồi có một số thành phần thì không biết cái gì cả nhưng mà cũng lên chửi như đúng rồi. Đó, thì những cái thành phần đấy nó không phù hợp với Pi. Tự cái cách làm của Pi nó đã loại đi rồi, nó không cần, phải không ạ? Đấy, thế nên đấy, cái bước đầu tiên nó triển khai nó khó khăn thì họ phải chọn cái cách làm như vậy. Và khi họ triển khai trước như vậy đấy thì chất lượng cộng đồng sẽ tốt hơn và sẽ tìm kiếm được nhiều người có hiểu biết, có tiềm lực để đầu tư nốt lâu dài hơn. Rồi ngoài ra đấy, cái chất lượng cộng đồng tốt hơn nó cũng sẽ là cái nền tảng sau này để triển khai các việc khác dễ dàng hơn. Trong đó có cái việc mà triển khai cái đồng bản vị bạc và cái đồng CBDC của từng quốc gia. Cái đó là cái mà tôi đã phân tích mới nãy rồi, phải không ạ? Cái cộng đồng này là nền tảng quan trọng lắm. Sau này cái cộng đồng Pi này để triển khai ra các đồng tiền khác nó quan trọng lắm. Nó là một cái lực lượng hùng hậu, nó giống như là lực lượng chủ lực sau này đó để làm các cái dự án khác. Đấy là lý do thứ hai. Lý do thứ ba ấy, là khi triển khai thành công đồng CIPS bản vị vàng, lúc này toàn xã hội mới nhận ra rằng đó là một cơ hội rất tốt, nhưng hầu hết đã bỏ lỡ và chỉ tham gia vào sau cùng với một cái tốc độ khai thác rất là thấp. Tuy nhiên thì nó vẫn có thể kịp tìm kiếm cho mình một chút cơ hội ở cái bước 1 này. Nhưng họ đã nhận ra giá trị, họ đã biết rằng nếu bây giờ mà có một đồng nào nữa thì chắc chắn mình sẽ làm lại, sẽ làm tốt hơn. Và đó là cái thời cơ rất là tốt để triển khai bước 2. Đúng không ạ? Đó là một cái thời cơ rất là tốt để triển khai bước 2. Và lúc này họ sẽ triển khai cái bước 2 là gì? Tiếp tục triển khai cái đồng CIPS bản vị bạc. Chúng ta thấy rằng QFS có một mục tiêu phân chia lại của cải trong xã hội một cách công bằng. Nhớ là công bằng chứ không phải là cào bằng. Chính vì cần công bằng nên việc lựa chọn bước 2 là đồng bản vị bạc ấy, nó hoàn toàn phù hợp. Những người xứng đáng hơn họ đã được nhận ở bước 1. Và ở bước 2 này ấy, họ cũng như mọi người có thể nói là cơ hội ngang nhau. Ai có năng lực, ai có khả năng tốt hơn, người đó sẽ sở hữu được nhiều hơn giá trị. Tuy nhiên những người có quá nhiều giá trị ở bước 1, tức là bước 1 lúc này cái giá trị nó rất là cao rồi, thường họ sẽ không cố tranh giành ở bước 2 nữa. Vì ở bước 2 họ hiểu rằng cái hành trình vài năm mà để đạt được như bây giờ đạt được thành quả, quả nhiên đó là một cái hành trình không hề đơn giản, mệt mỏi. Lúc này tốc độ nó không còn ngon lành như cái giai đoạn đầu nữa. Và thưa với quý vị là khi mà triển khai bản vị bạc ấy, mà cộng đồng nó vào mà ào ạt, tốc độ nó giảm theo tuần ấy, thì thưa với quý vị, Pioneer của chúng ta, tôi khẳng định quý vị chẳng thèm bấm đâu. Có thể vẫn cài đấy nhưng cũng có khi chẳng thèm bấm đâu. Đó, tôi tin là như vậy. Và lúc này họ sẽ lo đi hưởng thụ cuộc sống hoặc tìm kiếm những cái giá trị khác ý nghĩa hơn, chứ họ không còn phải đi vào họ nhặt nhạnh những cái giá trị thấp mà trước đây họ đã từng trải qua cái gian nan vất vả đó rồi. Đấy là cái ở bước 2 nó sẽ như vậy. Vậy là bước 2 sẽ được triển khai vô cùng nhanh chóng thông qua một cái nền tảng của bước 1. Và ở bước 2 mới chính là bước phân chia lại cái của cải ở quy mô rộng hơn, công bằng hơn,
theo kiểu là tương đối đồng đều, đúng không ạ? Mặc dù cũng phụ thuộc vào năng lực, cũng phụ thuộc vào khả năng này kia, nhưng nó cũng đồng đều hơn. Chứ còn ở cái giai đoạn pi này ấy, nếu đồng pi là đồng bản vị vàng nhá, tôi thưa với quý vị là không thể thực hiện được cái triết lý phân chia lại của cải. Đó là một điều chắc chắn luôn. Cơ hội cho mọi người giai đoạn ở bước 2 là rõ ràng như nhau, không còn rào cản về tư duy, không còn rào cản về tầm nhìn, về hiểu biết nữa. Đấy, khi đó thấy rõ rồi mà không còn nhận ra được, mà không tiếp tục tích cực để mà nhận nó nữa thì đành chịu, chứ cũng không còn cái cách nào khác nữa, phải không ạ? Đó là cái khả năng thứ nhất. Tức là trong cái kế hoạch của họ có 2 khả năng. Đó là thì cái khả năng thứ nhất là họ sẽ triển khai theo 2 bước. Còn cái khả năng thứ hai là gì? Khả năng thứ hai là họ sẽ đúc sẵn một cái đồng bản vị vàng và bản vị bạc. Trong trường hợp pi không phải là một phần trong QFS thì họ sẽ đúc sẵn bản vị vàng và bản vị bạc rồi, sau đó sẽ tiến hành phân chia theo quy tắc nào đó, tiến hành quy đổi giá trị tiền tệ sau khi cái hệ thống QFS vận hành. Còn nếu pi đã được đúc sẵn rồi thì cái đồng bản nếu pi là một thành phần trong đó thì cái đồng còn lại là đồng bản vị bạc sẽ được đúc sẵn và phân phối. Tuy nhiên cái khả năng này ít xảy ra vì nó sẽ gây ra rất là nhiều hệ lụy, đặc biệt là việc công bằng hay không công bằng có thể sẽ dẫn đến gây ra cái tham ô, tham nhũng rồi sách nhiễu người dân. Và nếu làm theo cách này ở phạm vi toàn cầu ấy, thì gặp vô cùng nhiều vấn đề phức tạp, nó sẽ nảy sinh. Thay vì thêm việc vào mình ấy, họ sẽ tạo ra một cái ứng dụng như Pi và trao quyền quyết định nhận hay không nhận cho người dân, như cách Pi đã làm là hiệu quả nhất. Nếu như theo nhận định này, những người đã bỏ qua cơ hội của Pi hoàn toàn có thêm một cái cơ hội nữa, dù là cái cơ hội đó không thể tốt bằng Pi, không tốt bằng Pi cả về mặt giá trị lẫn số lượng. Bởi vì ở trong bước 2, cái khả năng thứ nhất ấy, ở trong cái khả năng thứ nhất mà triển khai theo 2 bước đấy, thì ở trong bước 2 đấy, tốc độ sẽ giảm rất là nhanh, theo tuần, theo ngày, chứ không có nói chuyện theo tháng. Và có thể các phần tưởng chạy nốt, rồi phần tưởng về tuyển rep, rồi các yếu tố khác nó sẽ ít hơn. Và cũng có thể qua cái việc này ấy, thì sẽ có người thắc mắc là tại sao phải làm một cách bí mật như vậy? Tại sao không công khai để cho mọi người biết, để mọi người cùng nhận? Vì đây là một cuộc cách mạng. Giai đoạn đầu khi cách mạng chưa thành công không thể công khai được. Hơn nữa công khai cũng phải có lộ trình. Cái cuộc đại thiết lập này ấy, nếu làm vội vã sẽ gây ra loạn xã hội, như phần đầu tôi đã phân tích rồi. Đặc biệt là xung đột lợi ích không chỉ đối với giới tinh hoa, mà ngay cả trong gia đình, trong mối quan hệ xã hội, trong anh em, bạn bè, thậm chí là ngay trong bản thân mỗi người, nó sẽ có xảy ra rất là nhiều vấn đề liên quan đến lợi ích. Như vậy đấy, khi chúng ta nghiên cứu về QFS, ngoài các vấn đề chung, có một vấn đề thực sự rất đáng lưu tâm, đó là đồng tiền CIPS thứ hai, sau Pi sẽ là đồng nào nếu như Pi là đồng thứ nhất. Chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục nghiên cứu, tìm hiểu và săn đồng coin thứ hai mà được coi là có khả năng trở thành đồng tiền thanh toán thứ hai, CIPS, trong cái thời gian tới. Chúng ta nên lưu tâm về vấn đề này. Nếu có đồng tiền mã hóa nào hội tụ đầy đủ các yếu tố mà chúng ta đánh giá nó có khả năng trở thành đồng CIPS thứ hai ấy, thì cũng tranh thủ đừng bỏ qua. Thế thì có mấy cái yếu tố mọi người lưu ý. Nếu thấy đồng mã hóa nào có đủ điều kiện thì hãy lưu tâm tìm hiểu thêm. Thì tôi cũng xin chia sẻ mấy cái nhận định, mấy cái góc nhìn của tôi như thế này. Thứ nhất, cái đồng đó phải có triết lý là hướng đến việc phân phối lại của cải cho xã hội, bởi vì đây là triết lý và mục tiêu của QFS. Yếu tố thứ hai là gì? Nó có định vị trở thành tiền tệ hay không? Nó có hướng đến giao dịch P2P và xây dựng nền kinh tế ngang hàng trên cái nền tảng Web 3 hay không? Nếu không có cái sự định vị trở thành tiền tệ ấy, thì chúng ta không cần quan tâm. Nhất là việc cam kết lên sàn hoặc là giá trị khởi tạo sẽ là tương ứng với bao nhiêu đô la này kia thì chúng ta hãy bỏ qua. Cái thời của coi sàn hết rồi, lao vào đó chỉ tốn công vô ích mà thôi. Thứ ba, về tổng cung ấy, thì tổng cung của nó có đủ 100 tỷ hay không? Công nghệ sử dụng của nó có phải là Stellar hay không? Bởi vì 100 tỷ là con số QFS đã ấn định, và QFS sử dụng cái công nghệ vận hành tiền tệ đó là Stellar. Thứ tư, quốc gia hoặc đơn vị nào phát hành thì cũng là một yếu tố nên xem xét. Chúng ta cần hết sức lưu tâm đến các quốc gia có khả năng cao nhất như Mỹ, Trung Quốc, Ấn Độ hoặc là các nước OPEC, vì đây là những con bài chủ chốt trong cái hệ thống QFS này. Tóm lại, video này chúng ta cùng nhau logic vấn đề để nhìn nhận xem Pi có phải là một phần của QFS hay không. Nếu nhìn theo hướng tích cực và logic như tôi đã chia sẻ thì xin chúc mừng tất cả Pioneer
Vì thực sự tất cả mọi người xứng đáng nhận được những cái phần thưởng vô cùng giá trị này. Còn nếu như không cần logic, chỉ nhìn Pi thuần túy là một dự án tiền mã hóa thông thường, hoặc coi đó là một dự án kinh doanh của một doanh nghiệp thông thường thôi, thì Pi nó sẽ chẳng có cái vấn đề gì liên quan đến QFS cả. Bởi vì QFS không có một cụm từ nào nói đến Pi, thậm chí Pi chỉ là một cú lừa thế kỷ theo cách nói của NTP. Nhưng với những gì chúng ta quan sát thấy, với những gì Pi đã làm được, dù Pi có phải là một phần của QFS hay không, nó không còn quan trọng nữa, bởi sự thành công đã đến rất gần. Chắc chắn phải có một sự hậu thuẫn rất lớn nào đó thì Pi mới có được kết quả như ngày hôm nay. Với cộng đồng hơn 100 triệu thành viên, trong đó gần 40 triệu thành viên tích cực, có gần 6.000 đơn vị tham gia các cuộc thi hackathon trong 2 đợt triển khai để xây dựng hệ sinh thái, có được ứng dụng KIC tốt nhất mà bất cứ tổ chức cá nhân nào cũng cần nếu như muốn xây dựng và tham gia vào thế giới Web 3. Pi còn có một hệ thống nốt mạng phi tập trung cho cái mạng blockchain lớn nhất toàn cầu. Chỉ chừng đó thôi, ngay cả khi Pi chỉ là một doanh nghiệp thuần túy, Pi chẳng liên quan gì đến QFS, cũng đủ để cho tất cả pioneer của chúng ta có một nguồn tài chính dồi dào, một công việc ổn định trong thế giới của Pi, đặc biệt là cái nền tảng Web 3. Nếu như xét ở góc độ cuộc sống thuần túy, chúng ta cũng chẳng cần phải quan tâm đến quá nhiều thứ vượt ngoài khả năng của mình. Ví dụ như những vấn đề về kinh tế vĩ mô, về chính trị, rồi về QFS, rồi về đạo luật nọ, đạo luật kia, rồi Pi là của ai. Chúng ta không cần quan tâm việc đó, vì đó là những thứ vượt ngoài khả năng của chúng ta. Chúng ta cứ làm tốt vai trò của một pioneer là đủ. Tôi đã nói rồi, phúc hay họa là do chúng ta lựa chọn thôi, không quan trọng. Cái quan trọng nhất là Pi nó cứ có giá trị, nó cứ mang lại lợi ích cho chúng ta, cho quý vị hãy đón nhận lấy nó. Và tôi nghĩ rằng việc tốt nhất bây giờ chúng ta có thể làm là khai thác thật nhiều và giữ thật chặt những đồng Pi của mình trước khi mainnet mở diễn ra. Nội dung video đến đây xin tạm dừng. Kính chúc tất cả cộng đồng Pioneer Việt Nam nói chung và thành viên EcoPi nói riêng luôn luôn mạnh khỏe, tỉnh thức trong mọi tình huống. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Xin trân trọng cảm ơn.